Em đẹp hơn cả ánh sao tập 23, sau đêm nồng cháy với Hàn Đình, Kỷ Tinh bỏ chạy. Tập 24 đến 25, Hàn Đình tỏ tình, Kỷ Tinh gặp nguy, trong Em đẹp hơn cả ánh sao tập 23, Kỷ Tinh, làm Tùng Vận, ngại ngùng khi nhớ lại chuyện đêm trước, nhân lúc Hàn Đình, Hứa Khải, không chú ý liền bỏ chạy, để chúc mừng sinh nhật Kỷ Tinh, Đàm Tùng Vận, Hàn Đình, Hứa Khải, không chỉ canh đúng 0 giờ để gửi lời chúc mà còn chuẩn bị món quà ý nghĩa và cùng cô trải qua những giây phút cuối cùng của ngày đặc biệt. Sau những khoảnh khắc ngọt ngào và vui vẻ, cảm xúc trong lòng Hàn Đình và Kỷ Tinh trào dâng, có lẽ có thêm chút tác động của men say nên cả hai đã có một đêm vô cùng mặn nồng. Trong Em đẹp hơn cả ánh sao tập 23, Kỷ Tinh tỉnh dậy, không khỏi ngượng ngùng khi nhớ đến những chuyện đêm trước đó. Nhân lúc Hàn Đình đang gọi điện thoại, cô rón rén rời khỏi nhà anh, không ngờ lại chạm mặt trợ lý của anh ngay trước cửa. Bối rối không biết phải đối mặt với trợ lý của Hàn Đình ra sao, Kỷ Tinh lấy cớ cô đang vội để rời đi. Dựa vào việc Kỷ Tinh sáng sớm đã ở nhà của Hàn Đình cùng bộ dáng của cô lúc đó, trợ lý chắc chắn đã đoán được chuyện gì xảy ra. Kỷ Tinh sau đó đến thẳng công ty, nào ngờ lại chạm mặt cô bạn thân ở cùng nhà. Là một người vô cùng tinh ý, cô bạn cũng ngay lập tức đoán ra Kỷ Tinh vì sao tối hôm trước không về nhà, biết không giấu giếm được bạn thân. Kỷ Tinh liền tham khảo ý kiến của cô, cậu nghĩ tớ với anh ấy hiện tại tính là quan hệ gì? Người yêu chứ sao? Cô bạn thản nhiên đáp. Dù vậy, Kỷ Tinh vẫn thấy không đúng bởi Hàn Đình chưa từng nói rằng anh thích cô. Lời nói của Kỷ Tinh khiến cô bạn thở dài ngao ngán, có vẻ như cả thế giới đều biết Hàn Đình thích Kỷ Tinh, chỉ duy nhất cô không nhận ra. Thấy Kỷ Tinh cảm thấy mọi chuyện tiến triển quá nhanh, cô bạn liền ai ủi, nói cô không cần vội, cứ từ từ đi từng bước một. Phải biết Kỷ Tinh mới chia tay bạn trai yêu 4 năm cách đây không lâu. Ngay trong ngày sinh nhật, cô lại phát hiện bạn trai cũ và một người bạn thân của cô đang ở bên nhau. Bởi vậy, việc Kỷ Tinh do dự không dám tiến đến, mở lòng đón nhận tình cảm của Hàn Đình là điều dễ hiểu. Ở phía Hàn Đình, anh cũng không khỏi bối rối và khó hiểu khi Kỷ Tinh luôn tránh gặp mặt mình. Sau đêm đó, anh có thấy tâm tư của một vài cô gái thực sự khó đoán không? Hàn Đình vừa cho mèo ăn, vừa hỏi bạn thân của anh. Người bạn nhanh chóng hiểu ra Hàn Đình đang hỏi về Kỷ Tinh. Cô gái đơn giản như Kỷ Tinh sau khi tiến thêm một bước trong quan hệ với anh thì chắc chắn sẽ ngại ngùng. Anh phải dành ra chút không gian cho người ta chứ, người bạn khuyên Hàn Đình. Trong diễn biến sau đó của Em đẹp hơn cả ánh sao tập 23, ở lần gặp mặt đầu tiên sau đêm đó, Hàn Đình có chút mất mát khi Kỷ Tinh không đeo sợi dây chuyền mà anh tặng cô hôm sinh nhật. Liệu cuộc gặp mặt này có giúp hai người bình thường trở lại như trước và Kỷ Tinh sẽ cho Hàn Đình một danh phận hay không? Trong Em đẹp hơn cả ánh sao tập 24 đến 25, Hàn Đình, Hứa Khải cuối cùng cũng bày tỏ tình cảm với Kỷ Tinh. Đàm Tùng Vận, liệu cô có chấp nhận làm bạn gái của anh? Trong Em đẹp hơn cả ánh sao tập 24, một người đàn ông đến công ty khoa học kỹ thuật tinh thần của Kỷ Tinh. Đàm Tùng Vận mắng cô là gian thương, tố cô hại vợ anh ta và bắt cô đền tiền. Nhìn người vợ ốm yếu ngồi bên cạnh, Kỷ Tinh cứng rắn đối mặt với người đàn ông. Anh muốn giải quyết vấn đề hay là muốn làm lớn chuyện? Còn bỏ lỡ thời gian chữa trị thì nửa đời sau của cô ấy bị hủy hoại thật đấy. Thế nhưng, người đàn ông đến đây với mục đích khác, nào phải vì người vợ bệnh tật của mình nên chẳng nghe lọt tai những lời Kỷ Tinh nói. Dưới sự kích động của người này, đám đông vây xung quanh càng nhốn nháo hơn. Trong lúc cố gắng can ngăn, Kỷ Tinh không may bị đẩy ngã xuống đất. Đúng lúc này, Hàn Đình xuất hiện đỡ cô dậy. Anh yêu Kỷ Tinh như vậy, những người làm cô bị thương chắc chắn không gặp kết quả tốt đẹp. Quả nhiên, Hàn Đình lạnh lùng tiến về phía đám đông đang gây náo loạn, cố kiềm chế cơn giận và nói, toàn bộ quá trình phẫu thuật đều được ghi lại. Nếu mọi người có ý kiến gì, hoặc là không tin tưởng thì chúng ta có thể nhờ cảnh sát điều tra. Sau khi sắp xếp ổn thỏa mọi việc,
Hàn Đình lại đích thân lái xe đưa Kỷ Tinh về nhà, rồi dịu dàng băng bó vết thương cho cô. Lúc này, anh cuối cùng cũng có đủ dũng khí để bày tỏ với Kỷ Tinh, làm bạn gái anh đi. Hàn Đình là một người bề ngoài trông lạnh lùng nhưng thực ra lại vô cùng ấm áp và ngọt ngào, luôn xuất hiện đúng lúc Kỷ Tinh cần. Trong một lần đi giao lưu với các đối tác, anh không ngại uống rượu các sếp lớn mời thay cho Kỷ Tinh, bất chấp việc bản thân sẽ thấy khó chịu. Hẳn là trái tim Kỷ Tinh từ lâu đã mở cửa cho Hàn Đình, bởi vậy cô không hề do dự liền đồng ý hẹn hò với anh. Ngay từ khi anh hỏi, có muốn thử không? Kỷ Tinh hiểu ngay điều anh muốn nói đến là gì nên cười không ngừng. Em đẹp hơn cả ánh sao tập 25. Chuyện liên quan đến vợ chồng người đàn ông tưởng đã dàn xếp, xong xuôi này bất ngờ, nóng, trở lại và lan truyền mạnh mẽ theo chiều hướng xấu, sâu chuỗi tất cả mọi việc. Hàn Đình cho rằng chắc chắn có người đứng phía sau, đổ thêm dầu vào lửa. Theo tình tiết tiếp đó, có vẻ như chị gái của Hàn Đình nhận ra công ty của Kỷ Tinh là mấu chốt để lật đổ anh nên đã nhắm vào đây. Cùng lúc đó, Tăng Địch người yêu thầm Hàn Đình bấy lâu đề nghị cắt đứt quan hệ giữa Y tế Đông Dương và công ty khoa học kỹ thuật tinh thần, như vậy công ty của Hàn Đình và bản thân anh sẽ không bị ảnh hưởng. Nghe những lời này, Hàn Đình lập tức đoán ra người đứng sau giật dây vụ việc này chính là chị gái mình. Với sự tiếp tay của Tăng Địch, anh không ngần ngại tiếp tục dàn mặt cô ta. Chồng của Trương Phượng Mỹ tại sao lại gây sự? Tôi nghĩ cô rất rõ điều này. Tôi đã cảnh cáo cô rõ ràng, rằng đừng làm việc gây tổn thất cho y tế Đông Dương và tinh thần. Cô coi lời của tôi như gió thổi qua tai sao? Hàn Đình giận dữ nói với Tăng Địch, dường như Tăng Địch vẫn không cam tâm. Hỏi ngược Hàn Đình, Kỷ Tinh hết lần này đến lần khác gây cản trở nhưng anh chưa bao giờ trách mắng cô ấy. Hàn Đình lúc này không muốn đôi co thêm với người như Tăng Địch nữa, trực tiếp thông báo, tôi và Kỷ Tinh đã hẹn hò rồi. Trong cảnh khác của Em đẹp hơn ánh sao tập 25, Kỷ Tinh tìm đến nhà của bệnh nhân tên Trương Phượng Mỹ, phát hiện cô ấy đang bị chồng đánh. Không sợ hãi, cô vừa giơ điện thoại lên quay lại hành động của chồng Trương Phượng Mỹ, vừa mắng anh ta. Trương Phượng Mỹ sợ chồng sẽ động tay động chân với Kỷ Tinh nên gắt gao ôm chặt anh ta để Kỷ Tinh bỏ chạy. Thế nhưng, Trương Phượng Mỹ quá yếu, Kỷ Tinh vừa chạy ra khỏi cửa một đoạn ngắn thì người đàn ông đã đuổi sát ngay phía sau. Liệu Kỷ Tinh có an toàn trốn thoát khỏi người đàn ông vũ phu này hay sẽ phải đối mặt với những chuyện tồi tệ khi bị anh ta bắt lại? Hàn Đình có nhận được tin báo và kịp thời đến cứu Kỷ Tinh hay không?